phải diễn cảnh nóng với chồng bạn thân, dàn mỹ nhân sẽ phải làm sao, đóng cảnh nóng với đồng nghiệp nam, đặc biệt là bạn diễn đã có gia đình, nhiều sao nữ khá ngại ngùng. Theo Tao Tiêu, nếu đóng cảnh tình tứ quá, thân mật, dễ khiến bản thân bị khó xử khi vướng tin, đồn có tình cảm với bạn diễn, bị vợ đồng nghiệp nam ghen hoặc bị bài xích, là kẻ thích làm người thứ ba, thậm chí đây còn có thể là kẽ hở để đối thủ bôi đen hình ảnh. Ngược lại, nếu không thể hiện vai diễn một cách trọn vẹn, khi lên phim sẽ khiến khán giả không có cảm giác couple, phim không có rating sẽ ảnh hưởng đến cả ekip và danh tiếng. Để làm điều này, một số diễn viên đều có cách xử lý rất tinh tế để đảm bảo phim lên sóng vừa thành công vừa không vướng vào tin đồn tình cảm với đồng nghiệp, bạn thân ở trong giới. Cùng với Trần Tình Lệnh, Khánh Dư Niên là một trong những bộ phim cổ trang hot nhất năm 2019, được đầu tư kỹ lưỡng từ bối cảnh tới kịch bản. Bên cạnh nội dung quyền mưu chính trị, phim còn có yếu tố tình cảm hài hước lãng mạn của cặp đôi chính là Phạm Nhàn, Trương Nhược Quân và Lâm Uyển Nhi, Lý Thấm. Ở phần 1, Trương Nhược Quân và Lý Thấm chỉ có cảnh hôn ở cánh đồng hoa cải được coi là nóng nhất. Ngoài ra, hai diễn viên chỉ có một vài cảnh ôm nhẹ nhàng. Tuy nhiên, điều đáng lưu tâm là nam diễn viên họ Trương đã kết hôn với người đẹp Đường Nghệ Hân. Trong khi đó, bạn diễn của anh Lý Thấm lại là bạn thân của hai vợ chồng Trương Nhược Quân, Đường Nghệ Hân. Cô từng làm phù dâu cho cặp đôi trong lễ cưới kín đáo ở Ireland vào tháng 6 năm 2019. Mối quan hệ ba người rất tốt đẹp. Chính vì thế, người đẹp họ Lý khá lúng túng khi diễn cảnh thân mật với chồng của bạn thân. Trong cảnh ôm Phạm Nhàn ở phủ Phạm gia, có thể thấy Lý Thấm xử lý tình huống rất tinh tế. Cô không ngả hết người vào lòng bạn diễn mà ngồi ở một khoảng cách khá xa, tay ôm hờ Trương Nhược Quân. Về phía nam diễn viên 8X, anh cũng diễn xuất rất tinh ý khi bàn tay chỉ chạm nhẹ vào vai Lý Thấm. Một fan còn tinh ý phát hiện, nam dáng ngồi của diễn viên 8X như đang phòng thủ nhằm tránh tiếp xúc quá thân mật với cô bạn của bà xã. Cẩm Y Chi Hạ là bộ phim vừa kết thúc phát sóng vào cuối tháng 2 vừa qua. Đây là bộ phim cổ trang hiếm hoi thành công trong thời điểm dịch bệnh Covid-19 hoành hành ở Trung Quốc. Diễn xuất của cặp đôi chính Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận nhận được vô số lời khen của khán giả. Phim kể về mối tình của nữ bổ khoái lục phiến môn Kim Hạ, Đàm Tùng Vận và Cẩm Y vệ lục dịch Nhậm Gia Luân. Trong phim, cả hai có khá nhiều cảnh tình tứ. Điều đáng nói là Đàm Tùng Vận vẫn độc thân song Nhậm Gia Luân đã lập gia đình. Được biết, bà xã nam diễn viên là người hay ghen, thường tới phim trường giám sát chồng. Theo Tao Tiêu, để tránh phiền phức, khi diễn cảnh tình tứ với Nhậm Gia Luân, Đàm Tùng Vận rất cẩn thận. Trong phân cảnh tựa vào vai Mỹ Nam họ Nhậm, Đàm Tùng Vận khéo léo kéo vạt áo của đồng nghiệp, đầu chỉ hơi ngả về phía nam diễn viên tạo cảm giác như cặp đôi đang tựa vai nhau rất tình tứ. Hành động tinh tế của nữ diễn viên sinh năm 1990 nhận được nhiều lời khen của khán giả. Sở Kiều Truyện là bộ phim truyền hình cổ trang hot nhất 2017. Phim có sự tham gia của dàn diễn viên nổi tiếng Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, Đậu Kiêu, Lý Thấm, Đặng Luân. Trong phân cảnh Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh đi đón Thái tử Đại Lương Tiêu Sách, Đặng Luân vì si mê Sở Kiều, Tiêu Sách bất thình lình nhảy lên ngựa của Sở Kiều rồi ôm nàng từ đằng sau. Thực tế, ở hậu trường, tay Đặng Luân không hề chạm vào vai Triệu Lệ Dĩnh. Hành động lịch thiệp của Mỹ Nam họ Đặng được fan nữ hết lời khen ngợi. Thời điểm đó, mỹ nhân họ Triệu vướng tin đồn hẹn hò Phùng Thiệu Phong, nay là chồng cô. Tam sinh tam thế thập lý đào hoa là bộ phim giúp Dương Mịch và Triệu Hữu Đình khẳng định được tên tuổi và khả năng diễn xuất của mình. Trong phim, cả hai có khá nhiều cảnh hôn táo bạo. Đặc biệt, cả Dương Mịch và Triệu Hữu Đình đều là hai ngôi sao đã lập gia đình. Mỹ Nam xứ Đài tỏ ra khá ngượng ngùng và luôn giữ khoảng cách với Dương Mịch. Lên phim,
Cảnh hôn được nhận xét là vô cùng ngọt ngào, song ở hậu trường Mỹ Nam xứ Đài lại cảm thấy rất lo lắng. Trong clip hậu trường được chia sẻ, Dương Mịch thường xuyên bày trò trêu đùa bạn diễn, trong khi đó, Triệu Hữu Đình lại khá ngại ngùng, không chủ động. Thậm chí, ông xã Cao Viên Viên còn đột ngột bỏ đi đánh răng khiến cả đoàn phim được fan cười, nghiêng ngả. Dương Mịch còn đùa rằng, đột nhiên cậu lại bỏ đi đánh răng, vậy thì tôi chỉ còn nước ăn tỏi thôi.